Binh lính thời xưa trên chiến trường thực sự không sợ chết sao? Bạn là một binh sĩ đóng tại biên này. Vào năm Tần Thủy Hoàng thứ 3 mới đón sinh nhật tuổi 20. Bạn còn chưa kịp lập gia đình đã phải mặc giáp cầm giáo, dấn thân vào cuộc hành quân dài dằng dặc lên phương Bắc. Gió Bắc lạnh thấu xương như lưỡi dao, cứ thế xuyên thấu lớp giáp da mỏng manh của bạn. Bên tai bạn ngập tràn tiếng thở gấp gáp của đồng đội và tiếng va chạm của áo giáp. Trong mũi tràn ngập mùi hỗn hợp của máu và mồ hôi. Phía xa, kỵ binh hung nô đông như mây đen che lấp bầu trời, tiếng vó ngựa như sấm rè làm rung chuyển mặt đất. Đây là lần đầu tiên bạn thực sự đối mặt với cái chết, nỗi sợ hãi dâng trào như nước lũ trong lòng. Đột nhiên, một tiếng cầm khản đục vang lên, hiệu lệnh liệt trận, xé toạc bầu không khí căng thẳng. Theo bản năng, bạn siết chặt cây trường qua trong tay, lòng bàn tay đã ướt đẫm mồ hôi. Lão binh Triệu Hổ bên cạnh cười nhe răng, "Tiểu Lục, chân cậu run cái gì thế? Sợ chết hay là sợ đau?" Bạn cố tỏ ra bình tĩnh, "Ai bảo tôi sợ chứ?" Nhưng giọng nói đã phản bội lại nỗi sợ của bạn. Triệu Hổ ghé sát tai bạn nói khẽ, "Nhớ kỹ, quân pháp quy định, một người lùi bước, cả nhóm 5 người cùng bị chém. So với đao cong của bọn dợ hồ kia, lão tử sợ kiếm của phe mình hơn." Bạn nuốt nước bọt cái ức. Ngày đầu nhập ngũ, quân lệnh đã liên tục cảnh báo, quân Tần kỷ luật nghiêm minh, kẻ nào chùn bước trước trận tiền, cả đội sẽ bị xử. Chính chế độ liên đới này đã khiến quân Tần đi đến đâu quét sạch đến đó, chiến vô bất thắng. Cùng với hiệu lệnh nâng khiên, bạn và đồng đội nhấc những tấm khiên vuông nặng nề lên tạo thành một bức tường người. Ngay lập tức, một sức nặng chưa từng thấy ập lên khiên, như thể đang gánh chịu ranh giới giữa sự sống và cái chết. Tháp trưởng đứng sau lưng thấy bạn đang run rẩy, trầm giọng nói, "Đừng sợ, kẻ sợ chết sẽ chết nhanh hơn đấy." Nghe vậy, bạn vẫn cố cứng miệng, "Tôi không sợ chết, tôi chỉ sợ đau thôi." Xung quanh vang lên những tiếng cười kìm nén, không khí căng thẳng phần nào dịu bớt. Giọng của tháp trưởng trầm ổn như núi, "Nghe đây, chúng ta là người nước Tần, là hậu duệ của những dũng sĩ đã thống nhất 6 nước, là thanh kiếm sắc của bệ hạ. Từ trận ra trường, dẫu chết vẫn vinh quang." Bạn nhớ lại lời cha dặn trước lúc lên đường, "Con à, nam nhi sinh ra ở đời, phải biết bảo gia vệ quốc, nếu có thể ra ngựa bọc thây, cũng xem như không uổng kiếp này." Lúc đó bạn chỉ gật đầu cho có lệ, nhưng lúc này đột nhiên lại hiểu được sự kiên định trong mắt cha. Bất thình lình, tiếng gầm của thiên trưởng vang vọng tiền tuyến, "Quân Tần, theo ta xác định." Chiến trường trong nháy mắt bùng nổ tiếng hò hét rung trời. Bạn bị dòng người đẩy về phía trước, tay vô thức siết chặt cây trường qua. Đợt kỵ binh hung nô đầu tiên đâm sầm vào tường khiên, thịt nát xương tan. Bạn tận mắt chứng kiến một thiếu niên cùng làng bị vó ngựa dẫm nát đầu, máu tươi bắn lên mặt bạn, nóng hổi và có vị mặn. Nỗi sợ hãi hoàn toàn nuốt chửng lý trí của bạn. Bạn muốn trốn chạy, muốn vứt vũ khí mà chạy ngược về sau, nhưng ánh mắt lạnh lùng của quân pháp quan phía sau như gai đâm sau lưng, khiến bạn không dám lùi nửa bước. Trong quân Tần, làm kẻ đào ngũ còn đáng sợ hơn cái chết. Họ sẽ bị lăng trì xử tử, gia đình sẽ bị lưu đày đến biên viễn. "Tiểu Lục, trụ vững vào." Đột nhiên tai bạn nghe thấy tiếng Triệu Hổ, nhưng rồi im bặt. Bạn quay đầu lại, chỉ thấy trên cổ anh ta cắm một mũi tên, máu tươi phun ra xối xả. Ánh mắt Triệu Hổ tràn đầy vẻ không can tâm. Chiến trường lúc này như địa ngục, xác chết khắp nơi, tiếng gào thét thảm thiết. Bạn múa trường qua một cách máy móc, đâm vào hết thân thể kẻ thù này đến kẻ thù khác. Nỗi sợ hãi đã bị sự tê liệt thay thế từ lâu. Bạn trở thành một cái xác không hồn, chỉ biết tiến lên và tiến lên. Đột nhiên, một cơn đau nhói ập đến. Bạn cúi đầu, thấy một mũi tên đã xuyên qua đùi mình. Kỳ lạ là bạn hầu như không cảm thấy đau, chỉ có dòng chất lỏng ấm nóng chảy xuống chân, để lại những vệt đỏ sẫm trên bụi đất. Tháp trưởng hét lên với bạn, "Lùi lại đi, phía sau nổ rồi." Bạn lắc đầu, dứt khoát rút mũi tên ra, dùng mảnh vải buộc tạm vết thương, rồi lại tiếp tục vung vũ. Khoảnh khắc này bạn chợt hiểu ra, không phải bạn không sợ chết, mà giữa chiến trường đầy máu và lửa này, so với cái chết thì quân Pháp, sự nhục nhã và thất bại còn đáng sợ hơn nhiều. Khi mặt trời lặn sau núi, trận chiến cuối cùng cũng đi đến. Người hung nô đã rút lui, để lại một bãi chiến trường đầy xác chết và tiếng rên rỉ. Bạn ngồi gục xuống đất, nhìn đôi bàn tay loang lổ vết máu của mình, cảm thấy một nỗi trống rỗng chưa từng có. Tháp trưởng đi đến bên cạnh, đưa cho bạn bình nước. "Cậu làm tốt lắm, trận đại chiến đầu đời, sống sót được đã là chiến thắng rồi." Bạn nhận lấy bình nước, cố nghĩ ngụm thật lớn, cổ họng khô khốc như sa mạc. Bạn khàn giọng hỏi, "Trưởng quan, mọi người thực sự không sợ chết sao?" Tháp trưởng im lặng hồi lâu, nhìn về phía ánh hoàng hôn xa xăm, trầm giọng nói, "Sợ chứ, ai mà không sợ, nhưng chúng ta là quân Tần, nỗi sợ của chúng ta không được phép lộ ra ngoài, bởi vì so với cái chết, chúng ta còn sợ nhiều thứ khác hơn. Sợ làm nhục tổ tiên, sợ không còn mặt mũi nào nhìn người thân, sợ bị đồng đội khinh khi, sợ bị hậu thế cười chê." Dừng một chút, ông chỉ vào những người trong quân trận xa xa. Có người vì quân công, có người vì gia đình, có người vì trốn chạy hình phạt, có người chỉ vì chút bổng lộc ít ỏi. Chẳng ai thực sự không sợ chết cả. Chúng ta chỉ học được cách chung sống với nỗi sợ mà thôi. Bạn
Bạn trầm ngâm suy nghĩ, nhìn những thương binh và xác chết trong doanh trại. Đột nhiên ngộ ra một sự thật nào đó. Một sáng ngày hôm sau, tiếng tù và đánh thức bạn dậy. Người hung nô đã quay trở lại, lần này đông hơn, khí thế hừng hực hơn. Tiếng của thiên trường vang khắp doanh trại. Toàn quân chuẩn bị chiến đấu. Bạn kéo cái chân bị thương, lại mặc giáp cầm quang, đứng vào hàng ngũ. Kỳ lạ là nỗi sợ hãi ngày hôm qua đã tan biến phần lớn, thay vào đó là một sự bình thản khó tả. Người đồng đội mới bên cạnh hỏi, không sợ nữa? Anh ta thay thế vào vị trí của Triệu Hồ đã khuất. Bạn lắc đầu, sợ chứ, nhưng không chỉ đơn giản là sợ chết. Tiếng tù và lại vang lên lần nữa. Bạn cùng đại quân lao về phía trước. Lần này bước chân bạn không còn run rẩy. Những cú đâm trường qua cũng trở nên kiên định hơn. Bạn biết không phải vì mình trở nên vô ý, mà là vì bạn đã tìm thấy thứ quan trọng hơn cả cái chết. Một kỵ sĩ hung nô lao thẳng về phía bạn, đao cong lấp loáng dưới ánh mặt trời. Bạn không hề lùi bước, bám ngay chiến trực diện. Trường qua đâm chính xác vào lồng ngực hắn. Máu tươi bắn vọt lên mặt bạn, nhưng bạn lại nở một nụ cười. Khoảnh khắc này bạn cuối cùng đã hiểu, binh sĩ quân Tần không phải là không sợ chết, họ chỉ học được cách tiến lên trong nỗi sợ và kiên trì trong sự tuyệt vọng. Sau khi trận chiến kết thúc, thiên trưởng kiểm kê thương vong. Đội của bạn tổn thất hơn một nửa, nhưng đã giữ vững được tuyến phòng thủ. Thiên trưởng nói với những binh sĩ còn sống sót, hôm nay thể hiện rất tốt. Về chạy, mỗi người được thưởng một đấu lương thực và ghi công một lần. Binh sĩ đồng loạt hò reo. Bạn đứng trong hàng ngũ, chợt nhận ra rằng đây có lẽ chính là bản chất của quân đội, giữ lấy nỗi sợ trước cái chết, nhưng tìm thấy lý do để tiến bước ngay trong nỗi sợ đó. Đêm đến, bạn nằm trong lều trại, dưới ánh đèn leo lét. Bạn viết một bức thư nhà lên thẻ tre. Cha kính yêu, con đã phục vụ trong quân ngũ được vài tháng. Lần đầu ra trận, con sợ hãi tột cùng, nhưng qua vài trận chiến, con không còn như trước. Sợ không có nghĩa là không dũng cảm. Lúc lâm chung mới biết thế nào là sống. Trong quân đều nói người Tần không sợ chết. Thực ra không phải vậy, chúng con đều là người phàm, sao có thể không sợ? Nhưng cái quý giá của quân Tần là dù sợ vẫn hành động. Trong cơn nguy khốn vẫn tiến lên. Nếu chẳng may con có tử trận xa trường, mong cha đừng quá đau buồn, vì nước hy sinh cũng là bản phận của Nam Nhi. Bạn đặt thẻ tre xuống, khép đôi mắt lại. Ngày mai chắc chắn sẽ lại là một trận ác chiến, nhưng bạn không còn sợ hãi như ban đầu nữa. Không phải vì bạn không sợ chết, mà vì bạn đã tìm thấy thứ quan trọng hơn cả cái chết của chính mình.